Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Mùa hè, những ngày nắng ấm, nhất là khi mình tụ họp cùng gia đình hay là bạn bè, mình thích tổ chức nướng thịt. Thịt nướng rất là ngon, quan trọng là cách ướp để làm sao cho thịt mềm và thiệt là thơm. Thì hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức thịt nướng với nguyên liệu ướp rất là đặc biệt luôn. Thịt khi nướng xong vừa mềm vừa thơm, không hề bị khô. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp nướng thịt với Diễm nha. Những cái công thức thịt nướng trước thì thường Diễm hay dùng thịt nạc vai hay thịt nạc dăm, nhưng mà hôm nay Diễm sẽ dùng thịt ba rọi. Thịt ba rọi mua về thì mình rửa sạch nha, và tùy cái miếng thịt nó to hay nhỏ thì cái miếng thịt này Diễm sẽ chia nó ra làm đôi. Mình chia làm sao mà cái độ dài của miếng thịt thì nó khoảng một cái ngón tay cái hoặc là 3 lóng tay. Và cái công thức này mình không có dùng da, vì vậy bây giờ mình sẽ lạng bỏ cái phần da này đi. Mình lựa cái miếng thịt ba rọi làm sao mà nó có thịt xen kẽ với mỡ, và mỡ cũng đừng có nên nhiều quá, tại vì nhiều thì ăn dễ ngán đó. Cái phần da lạng ra này mình sẽ không dùng ha, mình để sang một bên. Thịt thì mình cắt ra thành từng miếng, có cái độ dày khoảng từ 0,8 cho tới 1 cm. Đừng có dày quá thì cũng không ngon, mà mỏng quá thì thịt nó dễ bị nát. Công thức ướp này thì mình cần 500g thịt đã bỏ da nha. Diễm cho vào đây 1/4 muỗng cà phê muối nở là baking soda, hay còn gọi tiếng Việt là thuốc tiêu mặn. Diễm dùng hiệu này. Muối nở sẽ giúp cho cái nước ở trong thịt nó được giữ lại, làm cho thịt nó không có bị khô. Đồng thời khi mà mình nướng thịt nó cũng không có bị ra nước, không có tạo khói. Mình đeo bao tay vào và mình bóp cho thịt nó thấm với lại cái muối nở thiệt là đều luôn ha. Thời gian khoảng 1 phút. Rồi mình để ở đây, mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Diễm có 2 cái nhánh sả này thì Diễm cân được 40g. Mình bỏ cái phần cuống cứng ở trên. Cái vỏ ngoài nếu mà cứng đó mình cũng bỏ nha. Sau đó mình sẽ cắt ra thành từng lát mỏng. Nếu mà mình làm nhiều thì mình cho vào trong máy mình xay. Mình cho vào máy xay thì mình cũng cắt mỏng ha. Như vậy thì Diễm thấy xay nó không có bị xơ. Mình bằm xả nhuyễn như vậy là được. Tiếp theo mình có 5g tỏi là một tép như vậy. Mình đập tỏi dập. Sau đó mình cũng bằm tỏi ra cho thiệt là nhuyễn nha. Và tiếp theo mình có 15g củ hành tím. Củ hành tím mình cũng cắt mỏng, sau đó mình băm nhuyễn. Nếu mà mình xay thì mình cho sả nè, tỏi, hành vào mình xay chung cũng được luôn. Thêm một nguyên liệu để tạo nên cái mùi đặc trưng của món thịt nướng này, đó chính là riềng. Mình cần 40g, cái này mình mua trong tiệm Việt là có. Riềng mình rửa sạch, sau đó mình cắt ra thành từng cái lát mỏng, rồi mình cho vào trong cái cối đó để mình giã ra. Như vậy để cho cái mùi riềng nó được thơm hơn. Đó, mình giã nhuyễn như vậy. Sau đó Diễm sẽ cho vào 50ml nước nha. Rồi mình trộn lên, cho cái nước này nó hòa với lại riềng rồi mình mới vắt. Mình bỏ cái phần xác đi, mình chỉ lấy cái phần nước riềng thôi. Tại vì riềng khi mà mình ăn nó lại không ngon. Đó, Diễm đổ ra cái đây như vậy, rồi mình vắt ha. Thì mình sẽ thu được cái nước riềng, mình cho vào trong cái tô vậy để mình pha luôn cái gia vị. Diễm có 20g nước mắm là 1 muỗng canh đầy. 2g bột ngọt là 1/2 muỗng cà phê. Và 1 muỗng cà phê mắm tôm, Diễm cân được 6g. Mắm tôm thì Diễm dùng cái mắm tôm hậu lộc. Lúc mà xem cái công thức này đó thì Diễm thấy rất là lạ, tại sao lại cho mắm tôm vào. Thì cái mùi thịt nó có bị hôi hay không, nhưng mà khi làm thử rồi Victu nhà Diễm nó ăn nó khen rất là ngon, không hề nghe mùi mắm tôm mà lại tạo nên cái mùi đặc trưng cho món thịt nướng. Theo công thức gốc anh Hùng chia sẻ cho Diễm thì không có mật ong, nhưng mà Diễm người miền Nam, Diễm thích có cái vị ngọt hơn, cho nên Diễm cho thêm 1 muỗng canh mật ong là 25g. Mình sẽ có thêm một tí xíu màu cam thực phẩm nha, dạng bột như vậy. Diễm dùng cái hiệu này. Có để cho cái màu thịt nó sẽ được đẹp hơn, còn nếu mà mình không thích mình có thể bỏ qua. Và mình có thêm 1/2 muỗng cà phê hắc xì dầu, để hắc xì dầu nó sẽ làm cho cái màu cam nó dịu đi, nó không có đậm quá. Hắc xì dầu thì Diễm dùng hiệu của Lee Kum Kee. Mình khuấy cho thiệt là đều ha. Lúc này mình sẽ thấy cái hỗn hợp nó có cái màu như vậy. Diễm thấy rất là vừa luôn. Sau khi khuấy đều xong rồi thì mình cho cái hỗn hợp gia vị này vào trong chung với thịt.
Rồi mình cho sả đã băm nè. Tiếp theo là hành tím và tỏi. Và cuối cùng mình cho thêm 1/4 muỗng cà phê bột ngũ vị hương. Bột ngũ vị hương thì mình không cho nhiều ha, mình chỉ cho một lượng nhỏ về để vừa có cái mùi nhẹ thôi. Nếu mà nhiều quá nó sẽ lấn át những cái mùi của những cái nguyên liệu khác. Rồi đeo bao tao vào, bây giờ mình bóp ha và mình trộn cho thịt nó thấm đều. Cái lượng gia vị á mà mình đong đo vừa đủ thì khi mà mình trộn xong nó sẽ hút hết vào trong thịt như vậy, nó khô ráo. Rồi mình lấy cái màng bọc thực phẩm á, mình đậy kín lại và mình để cho thịt nó thấm trong vòng 2 tiếng ở nhiệt độ phòng nha. Sau 2 tiếng á, thì mình sẽ mở ra, rồi mình cho vào đây 1,5 muỗng canh dầu ăn. Dầu ngoài tác dụng giúp cho thịt nó mềm hơn khi nướng, đồng thời nó cũng giữ được cái hương vị của thịt nữa. Mình đeo bao tay vào, mình trộn cho thiệt là đều là mình có thể mang mình đi nướng được. Còn nếu mà mình muốn á, mình cũng có thể ướp thịt qua đêm thì mình để vào trong tủ lạnh nha. Ăn kèm với món thịt nướng này thì tùy mình thích, mình có thể ăn chung với bún. Nhà Diễm thì rất là thích ăn chung với lại bánh hỏi. Bánh hỏi thì Diễm mua cái bánh hỏi khô hiệu Ba Cây Tre này. Thì mua về đó mình cứ xem cái cách hướng dẫn họ làm, ghi ngoài sau cái bao bì, mình làm y như vậy. Diễm thì Diễm thích cái bánh hỏi nó mềm hơn, vì vậy thay vì ngâm 1 phút 15 giây thì Diễm sẽ ngâm 1 phút 30 giây. Sau đó mình sẽ cho mỡ hành lên, vậy là mình được bánh hỏi. Về nước chấm thì mình có 100ml đường nha, là 100g. Và mình pha vào 300ml nước sôi. Cái nước chấm này thì Diễm thấy nó có cái vị chua ngọt và vừa đủ để mình chấm rất là ngon. Còn nếu mà mình thích ăn cái kiểu chan lên như bún thì mình cho 400ml nước. Vì nước mắm thì mình cho khoảng 80 cho tới 100ml. Diễm cho 80ml trước rồi Diễm nếm lại ha. Nếu mà mình thấy nó hơi ngọt thì mình thêm tí xíu nước mắm vào. Giấm thì mình cho khoảng 40 cho tới 50ml. Diễm cũng cho 40ml trước. Nếu mà Diễm thấy chưa có chua đủ thì mình cho thêm. Mình khuấy thiệt là đều và mình nếm lại. Khi thấy vừa rồi thì mình để cho thiệt là nguội nha. Nguội hoàn toàn rồi mình mới cho tỏi và ớt vào. Tỏi thì Diễm cho 2 tép, Diễm băm nhuyễn ha. Ớt thì Diễm dùng 1 trái ớt sừng, nhà Diễm không có ăn cay. Nếu mình ăn cay thì mình dùng ớt hiểm nha. Rau thơm ăn kèm thì tùy mình có cái loại gì. Bên Diễm dễ tìm nhất là húng lủi nè, giáp cá và tía tô. Nên có rau thơm thì khi mình ăn nó sẽ hấp dẫn, nó ngon hơn. Khi ăn thì mình nướng thịt, mình có thể xếp đa dĩ như vậy, hoặc là mình xiên thành những cái xiên thịt ha. Mình xếp đa dĩ như vậy thì nó nhanh và nó tiện hơn. Hôm nay Diễm sẽ nướng than, còn nếu mà mình không thích mình có thể cho vào lò nướng hoặc nồi chiên không dầu đều được. Công thức thịt nướng này thì Diễm được anh Phi Hùng chia sẻ cho Diễm. Diễm cảm ơn anh rất là nhiều. Khi mà xếp thịt vào thì mình xếp kín như vậy ha. Và mình chuẩn bị sẵn cái lửa than. Lửa than khi mà mình nhóm lên mình đừng có nướng liền. Mình nên đợi ít nhất phải 15 phút sau mình nướng cho cái lửa than nó dịu xuống. Như vậy thịt mình nướng nó chín đều, nó không có bị cháy. Cho dĩ thịt lên cái lò than thì mình đợi khoảng từ 2 cho tới 3 phút và mình trở cái mặt thịt nha. Mình cứ chở đều thôi, như vậy thịt nó không có bị cháy, đồng thời Diễm thấy cái nước ở trong thịt nó cũng được giữ lại nữa. Nếu mà mình nướng bằng nồi chiên không dầu thì mình nướng ở nhiệt độ là 200 độ C, còn nếu mà lò nướng thì mình nướng ở 250 độ C. Miếng thịt này nó cũng mỏng, vì vậy Diễm nướng khoảng 5 phút là Diễm thấy thịt nó đã chín. Khi mà mình thấy thịt nó đã vàng đều hai mặt thì mình chở đều tí xíu là mình cho khỏi cái lò than liền. Mình đừng có nướng lâu quá thì thịt giống như nó chín kỹ, nó sẽ mất đi cái độ ngọt, đồng thời mình ăn nó cũng không có được ẩm, nó bị khô. Đó, lúc này là mình cứ chở đều, lật đều như vậy nè. Vậy là mình đã nướng thịt xong. Thịt nướng thì thường Diễm thấy mình nướng xong là mình ăn liền sẽ ngon nhất. Anh Hùng còn chia sẻ thêm cho Diễm là mình có thể cho lên chảo và mình chiên sơ thịt rồi mình mang ra mình nướng. Như vậy thịt lại càng ngon hơn, nhất là nếu mà mình muốn kinh doanh trong nhà hàng đó. Miếng thịt vừa bóng vừa mướp, rất là thơm luôn. Khi ăn thì mình sẽ lấy một miếng bánh hỏi nè. Tiếp theo mình lấy tía tô, mình lấy giáp cá, rồi húng lủi, mình cho lên trên. Và cuối cùng mình sẽ xếp 2 cái miếng thịt.
rồi mình cuộn lại và mình chấm nước mắm. Ngon xỉu luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nướng thịt thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.